Master Drive. Ogawa. Sơn chị tự làm hết á. Trời ơi, Đây, có luôn hả? có sơn handmade đàng hoàng. Chính tay chị làm, chị thích cái gì đó tự nhiên, thiên nhiên lắm. Hồi nãy con nói thì sao mà con nói là tất cả mọi thứ thiên nhiên là sao cô chưa hiểu lắm nè. Dạ thiên nhiên có nghĩa là ví dụ ngay cả con ăn uống á, cái xong là con cũng nói ba má ở dưới quê á là trồng rau dưới quê, xong rồi cái gửi rau lên cho con. Xong rồi ví dụ gà cũng vậy, nuôi ở dưới quê nè, heo nè, rồi vịt, rồi tất cả mọi thứ là đều tự tay ba má con nuôi, xong rồi gửi lên cho con hết. Chị hiểu rồi, ngày xưa là không có phát triển máy móc nên là cái gì cũng thuận theo tự nhiên là đúng rồi. Nhưng mà bây giờ là đã phát triển những cái máy móc rồi, mình có thể hỗ trợ được cho mình mà mình đỡ phải mất công, đỡ mất khỏe thời gian rất là hơn nhiều. Phượng muốn chứng tỏ là tôi là người làm được bằng cái năng lực, bằng cái năng khiếu và bằng cái sự cố gắng của mình, chứ không phải là nhờ một sự may mắn nào cả. Có khi biết ít ý, thì sẽ máu liều cao hơn, biết nhiều rồi tự nhiên bị rụt rè. Cái chuyện doanh thu cao hay không nhiều lúc phụ thuộc vào may mắn rất nhiều. Khán giả luôn luôn đúng, khán giả phải có lý do thì cái chuyện đó mới xảy ra. Ninh Hoàng Ngân xin chào quý khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu. Chương trình được phát sóng định kỳ vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Một tuần đã trôi qua thật là lâu luôn quý vị ạ. Và Ngân chỉ muốn mau đến ngày Chủ nhật để lại cùng ngồi đây chia sẻ với quý vị thân yêu những thông tin về thời trang, văn hóa, giải trí trong và ngoài nước. Và người bạn đồng hành với Hoàng Ngân trong số phát sóng kỳ này là Emmy Nguyễn. Emmy xin chào quý vị khán giả của chương trình Hàng Ghế Đầu. Emmy ơi, hôm nay sao Ngân cảm thấy là Emmy hơi khác mỗi ngày? Có thể là do phong cách trang điểm của Emmy nhìn rất là tự nhiên phải không? Thật không Ngân? Hôm nay là lần đầu tiên Emmy thử nghiệm phong cách trang điểm bằng các mỹ phẩm handmade đó, do chính Emmy làm đó nha. À, có phải là Emmy đang theo đuổi phong cách sống theo tự nhiên không? Bởi vì Ngân nghe nói là dạo này phong cách này đang là trào lưu đó. Emmy không quan trọng có phải là trào lưu hay không, nhưng mà việc tự tay làm mỹ phẩm cho mình thì Emmy cảm thấy rất là vui luôn đó Ngân. Vậy thì Emmy có ý định sẽ thay thế toàn bộ những mỹ phẩm mà mình đang sử dụng bằng các sản phẩm tự nhiên hay không? À, Emmy không có quan trọng chuyện đó đâu. Cái nào tốt thì Emmy dùng thôi. Mà sao Ngân lại hỏi vậy? Bởi vì khách hàng của tiệm làm đẹp danh vọng tuần này là một cô gái khá là trẻ, và cô ấy cũng rất hay làm những sản phẩm handmade, nhưng bên cạnh đó lại nhất quyết không chịu sử dụng những sản phẩm không có nguồn gốc từ tự nhiên. Làm sao mà một mình cổ có thể làm tất cả mọi thứ được chứ? Con gái tụi mình cần rất nhiều loại mỹ phẩm mà. Muốn tìm hiểu tại sao thì ngay sau đây Hoàng Ngân xin mời Emmy cũng như là quý vị khán giả sẽ đến với tiệm làm đẹp danh vọng tuần này để xem cô gái của chúng ta đã xoay sở như thế nào nhé. Nhất trí. Cô Vân Anh phải không chị? Đúng rồi. Trời ơi cô ơi, nãy giờ con nhìn không ra luôn. Con nãy giờ con nhìn cô quá trời. Cô là cô Vân Anh nè. Con biết cô á, cô là cô ca sĩ nổi tiếng lắm, ngày xưa cô hát nhạc trữ tình nè. Đó, ba má con mê cô lắm nha. Cô cảm ơn con nhiều lắm. Dạo gần đây là cô cũng hết đi hát rồi, để nhường lại cho thế hệ trẻ đó mà. Dạ không, cô hát hay lắm, hồi đó con mê dữ lắm. Cô hát nghe anh bài một câu thôi, cho một câu thôi, xin câu thôi. Em vũ có gì ok không chị? Được, nhẹ nhẹ nha. Dạ. Con chị hết hồn. Dạ trời ơi, món chị dài đẹp ghê luôn á. Dạ rồi. Dạ. Con chị nói em vũ nhẹ nhẹ. Vậy chị em vũ xong rồi, giờ chị thích sơn màu gì đến sơn? Sơn màu hồng nha. Hồng cánh sen đi. Hồng cánh sen. Dạ ok. Nói nghe nè, đi đâu xa? Đem đấy ra nước sơn. Chị có sơn ở đây. Sơn chị tự làm hết á. Trời ơi, Đây, có luôn hả? có sơn handmade đàng hoàng. Chính tay chị làm, chị thích cái gì đó tự nhiên, thiên nhiên lắm. Dạ. Thiệt, đó nè. Ôi hay quá ha. Trời ơi, em biết không, từ khi mà chị có bầu nha, là tất cả những đồ make up nè, dầu gội, sữa tắm là tự một tay chị làm handmade hết. Trời ơi, hay quá. Em, chị nói nghe nè, chị nghe nói em làm handmade chị cũng thích lắm á. Không biết là em có làm được số nhiều không? Dạ, làm được số nhiều chứ chị. Làm được luôn. Dạ, em rảnh là em làm mà nhiều lắm. Tại vì chị cũng muốn nhập hàng từ handmade về để cho phục vụ những cái bà mẹ bỉm sữa như em vậy nè. Ôi vậy hả chị? À, là chị muốn nhập mấy cái sơn móng tay nè. Sơn móng tay nè, son nè, đồ, nói chung là đồ make up. À dạ, cũng được. Làm nhưng mà chắc em xin phép chị sau khi em đẻ xong được không? Được. Sau khi em đẻ xong cái em nằm ổ á, trong khoảng thời gian nằm ổ là em làm cho chị. Vậy là quá tốt luôn rồi, tiệm mình có đồ handmade làm rồi. Ôi, cái gì tự nhiên cũng đẹp. Tín ơi. Dạ chị. Chị tới làm tóc nè. Dạ chị ngồi đây ạ. Dạ. Sơn chị. Dạ.
nay chị muốn làm kiểu gì nè? Thôi tùy bàn tay vàng của em đi. Dạ. Em làm kiểu gì cho chị cũng đẹp hết trơn á. Hôm nay chị có muốn cắt bớt không hay là mình nhộm hay như thế nào? Thôi tạo kiểu thôi. Tạo kiểu thôi hả chị? Với lại em coi cái tóc chị nó như thế nào á, chị muốn dưỡng lại cho nó đẹp á. Dạ vậy mình hấp dầu đi chị, mình hấp lạnh đi chị. Hấp lạnh bây giờ rất là tốt cho tóc hả chị ha? Ủa? Đẹp. Mẹ bầu hả? Dạ con chào cô. Ủa nhìn thấy cưng quá à. Dạ. Biết làm sao mà nhìn mẹ bầu thấy cưng không? Tại vì cô có đứa con dâu, nó cũng sắp sinh rồi, cho nên là nhìn thấy ai mà có bầu vậy là cô cưng lắm. Dạ con thay mặt con của con cảm ơn cô. Lanh miệng quá à. Nói nghe nè, mà sao á con có bầu vậy mà con đi làm móng vậy nè, lỡ những cái hóa chất trong sơn á nó ảnh hưởng đến con á, nguy hiểm lắm không? Dạ con biết chứ, mà sơn này là sơn handmade, tự nhiên, tự tay con làm á. Ủa là sao con? Là nó không có hóa chất gì hết trơn á, hoàn toàn từ thiên nhiên luôn. Từ lúc á mà con biết là con có bầu bé nè, đó là tất cả mọi thứ của con nha làm hoàn toàn từ thiên nhiên hết. Ngay cả ăn uống cũng vậy nữa. Trời ơi cô biết không, rau á. Cô Vân Anh phải không chị? Đúng rồi. Trời ơi cô ơi, nãy giờ con nhìn không ra luôn. Con nãy giờ con nhìn cô quá trời. Cô là cô Vân Anh nè. Con biết cô á, cô là cô ca sĩ nổi tiếng lắm, ngày xưa cô hát nhạc trữ tình nè. Đó, ba má con mê cô lắm nha. Cô cảm ơn con nhiều lắm. Dạo gần đây là cô cũng hết đi hát rồi, để nhường lại cho thế hệ trẻ đó mà. Dạ không, cô hát hay lắm, hồi đó con mê dữ lắm. Cô hát nghe một bài một câu thôi, cho một câu thôi, xin câu thôi. Trời ơi cô muốn hát tặng nhiều bài luôn á, mà mấy bữa nay thời tiết thay đổi, giọng cô khàn hết trơn, cô hát nửa câu cũng không nổi nha. Nhưng mà cô hứa là mai mốt cô qua cô sẽ hát nha. Dạ, lần sau nha cô, lần sau phụ vài chục bài giùm con nha. Dạ. Hay vậy, sợ thích quá. Chị không ấy, chị qua chị Sơn đem qua làm tóc cho. Thôi gì mạnh ai nấy làm đi. Rồi sao hồi nãy con nói thì sao mà con nói là tất cả mọi thứ thiên nhiên là sao, cô chưa hiểu lắm nè. Dạ thiên nhiên có nghĩa là ví dụ ngay cả con ăn uống á, cái xong là con cũng nói ba má ở dưới quê á là trồng rau dưới quê, xong rồi cái gửi rau lên cho con. Xong rồi ví dụ gà cũng vậy, nuôi ở dưới quê nè, heo nè, rồi vịt, rồi tất cả mọi thứ là đều tự tay ba má con nuôi, xong rồi gửi lên cho con hết, chứ con không có ra siêu thị hay là mua đồ công nghiệp gì hết trơn á. Trời đất ơi, phải vất vả như vậy ha. Tại vì con thấy ở đây là đứa con đầu lòng của con mà, bởi vậy con là con thương dữ lắm, con muốn là con dành hết tất cả những cái gì mà nó tốt nhất cho con của con. Bởi vậy là con cái diện thiên nhiên tự nhiên. Cô hiểu rồi. Cái ý của con như vậy là rất là hay, rất là tốt. Nhưng đó là may mắn là nhà con còn có ba mẹ ở dưới quê, rồi còn có những cái mảnh vườn để mình tự tay mình trồng được, đúng không Trinh? Dạ đúng rồi. Chứ còn thí dụ như nhà mình ở thành phố vậy nè, rồi muốn trồng đủ các loại cây trái, rồi đủ các loại rau, rồi nuôi đủ các loại gia súc, rồi vân như vậy thì ở đâu ra, đúng không? Đúng rồi. Với lại á, cô thấy bây giờ ở ngoài siêu thị á, người ta cũng bán rau sạch, trái sạch, với lại gia cầm sạch nhiều lắm mà, chi mất công vậy con? Đúng rồi, đâu có cần mất công vậy đâu em. Giống như là chị lo cho ba mẹ chị cũng vậy, nhiều khi chị cũng phải là dùng những cái máy móc, rồi những cái máy ghế massage đúng rồi cho rồi. ba mẹ, rồi những cái thực phẩm chức năng cho ba mẹ Thiệt. cho bổ nữa. Công nghệ bây giờ hiện đại lắm, với lại bây giờ á, tất cả người ta cũng lo cho sức khỏe con người của mình tốt mà. Thí dụ như con có nghiên cứu đi, cái loại đó nó an toàn thực phẩm là mình được rồi. Thí dụ như là về những cái thuốc men cũng vậy, đúng không Trinh? Đúng rồi. Chi mà phải tự làm từng chút một, vậy cực quá con à. Dạ con cũng biết là vậy, nhưng mà tại vì con không có tin tưởng lắm, tại con muốn những cái gì mà mình tự làm á mình sẽ biết nó an toàn. Đó, nó an toàn vậy, nó chất lượng hơn. Con nói đúng, cô ủng hộ con hết á. Nhưng mà thời gian đâu hả con? Trời ơi, cô nhớ cái thời của cô kìa, suốt ngày sáng trưa chiều bao nhiêu công việc dồn dập, không kịp ngủ nữa, chứ đừng có nói mà làm cái này rồi trồng cái nọ để mà chăm sóc bản thân theo kiểu tự nhiên kiểu đó. Coi cái này là con thấy đúng thiệt luôn á. Cô nói chính xác, ngày xưa cô rất là bận, cô nổi tiếng mà thời gian đâu cô. Vậy mà cô vẫn sinh con, cô vẫn chăm bằng cái kỹ thuật. Bây giờ con cô giờ là coi như là thành đạt, thì thấy không? Cái này con ủng hộ tất cô. cả mọi chuyện cô đều phải nhờ vào khoa học, nhờ vào bác sĩ hỗ trợ hết. Chứ cô làm quần coi như là cô làm đến cái ngày sát giờ sanh luôn đó. Cô làm cho tới trước giờ sanh khoảng 2 tiếng đồng hồ luôn. Vừa xong việc một cái cô cảm giác hình như là mình có dấu hiệu sanh rồi, là cô vô bệnh viện. Là tất cả mọi thứ là cô để cho bác sĩ và tất cả các khoa học tiến bộ máy móc gì đó là lo cho cô hết. Chứ thời gian đâu mà tỉ mỉ như con. Đúng rồi, con nói đúng rồi. Con thấy con cô nè, rất là khỏe mạnh, rất là thành đạt. Rồi bây giờ tới
cháu nội của cô sắp chào đời nữa. Ngay từ ngày đầu cho tới bây giờ hoàn toàn là dựa dẫm vào bác sĩ, dựa dẫm vào máy móc, dựa dẫm vào khoa học hết, chứ không phải là cứ chờ từng chút thời gian của mình. Ai cũng phải đi làm mà, cuộc sống hiện đại mà con. Dạ thì tại vì cô cũng bận, con rảnh rang đâu có làm gì đâu. Ba má con dưới cũng nói chung là công việc đồng áng là cũng rảnh rồi, nói chung là lo tự nhiên hết, con thích vậy á. Thôi kệ cô, chị thích về kệ chị. Dạ. Nói chung là cách mỗi người mỗi cách tốt, mỗi người mỗi hoàn cảnh đi ha. Đúng rồi. Nhưng mà thật sự là cô khuyên con, khoa học tiến bộ mình nên theo khoa học, con hiểu không? Dạ. Xí cô có điện thoại xíu nha. Khô chị, để lát chút xíu thôi. Thơm á. Thơm nha, thơm á. Trời ơi, hoa hồng mà. Alo, mẹ nghe nè con. Luôn á. Con nói cái gì? Sanh rồi hả? Vậy là tụi con về thành phố rồi đúng không? Cái gì? Con đang ở ngoài đảo? Tức là sao hả con? Trời ơi, tức là vợ con sanh ở ngoài đảo? Đẻ rồi á em. Vậy bây giờ làm sao? Ủa sanh chưa tới chưa cô? Nó ấy ra chưa? Vậy là sanh rồi. Em bé khỏe không? Rồi mẹ nó khỏe không? Khỏe hả? Tất cả đều khỏe hả con? Trời ơi. Rồi mẹ biết rồi. Rồi khỏe mạnh con mới gọi điện báo cho mẹ. Rồi mẹ hiểu rồi. Rồi thôi bây giờ làm cách nào đó tụi con về thành phố liền cho mẹ đi nha. Rồi mẹ cúp máy. Trời ơi, chúc mừng cô nha. Con chúc mừng cho anh. Khổ quá, con dâu cô nó bị sanh sớm. Bây giờ chưa tới cái tháng sanh, nhưng mà do là hai vợ chồng nó tính đi du lịch lần này xong về là chuẩn bị tinh thần là tháng sau mới sanh lận. Nhưng mà ở ngoài kia là sanh xong hết là khỏe mạnh luôn hả con? Thì khỏe mạnh hết. Ai giúp đỡ là chắc mấy người. Thì đó, trong đoàn đi đó rồi mọi người là may sao là có người là cũng có kinh nghiệm về cái chuyện sanh đẻ này nè. Thôi vậy bây giờ bằng cách nào cũng được. Bây giờ là cô cũng yên tâm rồi, bây giờ là mẹ tròn con vuông rồi. Dạ vậy thì chúc mừng cô nha. Dạ chúc mừng cô lên chúc bà nội. Dạ. Trời ơi, con bé nó chúc mừng á cô. Cảm ơn bé nó linh hoạt quá. Bây giờ là cô không có làm tóc nữa, cô phải về chuẩn bị mọi thứ cho con dâu cô nó còn về thành phố. Dạ đúng rồi, cô về đi cô. Dạ. Hình như nó phải chúc mừng cô ơi. Nó muốn ra cô ơi. Muốn ra rồi. Gọi bệnh viện em ơi. Gọi bệnh viện không? Cho xe đi về Long An đẻ nha. Sao lắm em ơi. Con ơi, con đau đẻ cỡ này là con phải đi vô bệnh viện liền. Trời ơi, bây giờ bệnh viện Long An. Bệnh viện em đi gọi điện đi chị. Đi xe của cô đưa vô bệnh viện cho. Đi xe cô đưa bệnh viện. Không có về nhà được, đi vô bệnh viện. Nè, cô đưa vô bệnh viện luôn. Đi, bình tĩnh con, bình tĩnh. Chị. Thật ra thì em cũng rất thích dùng những sản phẩm từ thiên nhiên, nhưng đến mức từ chối sử dụng khoa học công nghệ như vậy thì em cũng xin chào thua luôn. Nhưng mà bên cạnh đó thì Ngân nghĩ là kỹ tính như cô ấy thì cũng chưa chắc sẽ tốt nhất cho trẻ con đâu. Bởi vì trẻ con nên cần được trải nghiệm và khám phá thế giới theo cách riêng của chúng, chứ không phải bằng những thứ mà người lớn cho là tốt. Cái đó thì khỏi phải bàn rồi nè. Trở lại một chút về thông tin thời trang. Nếu như Ngân nhớ không lầm thì cách đây vài số chương trình hàng ghế đầu của chúng ta có chia sẻ thông tin về bộ sưu tập Mix and Match của nhà thiết kế Đỗ Mạnh Cường. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ lại tiếp tục nhắc đến cái tên Đỗ Mạnh Cường, nhưng không phải bàn về bộ sưu tập của anh, mà là nhân vật Quỳnh Anh, nàng thơ mới nhất của nhà thiết kế này. Sau khi bước ra với danh hiệu Á quân 1 của cuộc thi về người mẫu, Quỳnh Anh được giới chuyên môn đánh giá là mang một vẻ đẹp đậm chất Á Đông, cuốn hút và tươi mới. Trong bộ ảnh thời trang đầu tiên của bộ sưu tập thu đông 2018 của nhà thiết kế Đỗ Mạnh Cường, cô người mẫu 19 tuổi đã cho thấy sự biến hóa đa dạng với nhiều góc mặt và cú xoay người của mình. Người mẫu đã toát lên vẻ phóng khoáng nhưng vẫn rất gợi cảm. Với trang phục mang gam màu pastel, cô thay đổi kiểu tóc dài bới cao phần đỉnh và còn làm duyên với băng đô đen kẻ mắt mèo. Gương mặt của Quỳnh Anh còn sắc nét hơn với kiểu tóc ngắn kết hợp với đôi mắt một mí được tô sắc cam và màu son đỏ thẫm. Đỗ Mạnh Cường nhận xét về nàng thơ mới của anh như sau: tuy chưa đầy 20 tuổi nhưng đã sớm bộc lộ tố chất trở thành người mẫu, có thể đi đường dài và tỏa sáng. Cô bé sẽ còn làm được nhiều hơn thế nếu như được định hướng đúng đắn và đủ tầm. Chính xác, với thần thái ổn định và một gương mặt điện ảnh, có khi nào vài năm nữa chúng ta sẽ nhìn thấy Quỳnh Anh trên màn ảnh rộng thì sao nhỉ? Đúng rồi đó em Mì, tại sao lại không? Việc người mẫu lấn sân sang điện ảnh cũng không phải là chuyện hiếm thấy. Như là trường hợp đạo diễn Vũ Ngọc Phượng, nữ chính trong bộ phim điện ảnh đầu tay của anh, cũng là xuất thân từ người mẫu chứ không phải là diễn viên chuyên nghiệp. Có phải Ngân đang nói về bộ phim 12 chòm sao, vẽ đường cho yêu chạy không? Theo em được biết thì bộ phim này ngoài việc để lại những dấu ấn đẹp trong lòng khán giả và đã còn xuất sắc giành được 4 giải tại Cánh Diều Vàng 2016 đó. Vậy thì còn chần chờ gì nữa? Quý vị khán giả hãy cùng với Hoàng Ngân và Emmy Nguyễn đến với chuyên mục Ai là ai cùng đạo diễn Vũ Ngọc Phượng để theo dõi những chia sẻ về thành công đầu tiên cũng như là lắng nghe những dự án sắp tới của anh ấy nhé.
Học đến năm thứ 2 của trường Đại học Bách khoa Hà Nội thì Phượng đã quyết định bỏ học. Xung quanh Phượng không chỉ là có những người thân quen mà đợt đấy ngay cả là có các anh chị bên báo chí cũng vào và hỏi rất nhiều. Vì lúc đó thì ngoài cái việc là sinh viên thì Phượng còn là MC của chương trình Tôi 20, một chương trình mà gọi là một trong những chương trình đầu tiên ở trên truyền hình về đời sống giới trẻ. Phượng không chọn lựa theo kiểu là bạn đã đóng phim chưa hay là bạn lần đầu đóng phim, Phượng không quan trọng điều đó. Xin chào các khán giả của chương trình Hàng ghế đầu chuyên mục Ai là ai. Tôi là đạo diễn Vũ Ngọc Phượng. Vũ Ngọc Phượng sinh năm 1985, khởi nghiệp từ các phim sitcom, MV và phim ngắn trước khi du học ngành biên kịch tại Học viện Điện ảnh London ở Anh. Năm 2015, anh ra mắt phim đầu tay 12 chòm sao vẽ đường cho yêu chạy và được khen ngợi bởi sự chắc tay, mô tả tinh tế tâm lý giới trẻ. Anh nhận giải đạo diễn xuất sắc ở giải Cánh Diều Vàng năm 2017. Trước khi trở thành đạo diễn điện ảnh thì Vũ Ngọc Phượng ban đầu thì đã từng là một cậu sinh viên. Học đến năm thứ 2 của trường Đại học Bách khoa Hà Nội thì Phượng đã quyết định bỏ học, quyết định nghỉ học. Ở cái thời điểm lúc đó Phượng còn nhớ là nó là một cái quyết định lớn đến cái mức mà xung quanh Phượng không chỉ là có những người thân quen mà đợt đấy ngay cả là có các anh chị bên báo chí cũng vào và hỏi rất nhiều. Vì lúc đó thì ngoài cái việc là sinh viên thì Phượng còn là MC của chương trình Tôi 20, một chương trình mà gọi là một trong những chương trình đầu tiên ở trên truyền hình về đời sống giới trẻ. Đến bây giờ thì mình không hề hối tiếc, bởi mình nghĩ rằng là kiến thức là một điều rất là quan trọng. Thế nhưng mà học đường thì không phải là con đường duy nhất để có thể có được kiến thức và chạm được vào ước mơ của mình. Thì từ MC thì dần dần dấn thân sâu hơn vào nghề truyền hình với những vị trí như là biên tập này, sản xuất này, đạo diễn này. Phượng có làm những show như là show Sao Online, rồi những show về âm nhạc, rồi cũng làm rất nhiều show về truyền hình trực tiếp nữa. Thì đó là một cái quãng thời gian mà mình vừa làm vừa học về nghề. Và nhất là nhờ vào cái chương trình Tôi 20 á, thì đã tiếp cận dần và đã có làm quen với cả đạo diễn Nguyễn Hàng Điệp, là đạo diễn của phim Đập Cánh Giữa Không Trung sau này á. Thì lúc đó thì khi mà gặp chị Điệp và khi mà trò chuyện với chị Điệp và tiếp xúc với chị Điệp và dần dần được tham gia vào những cái dự án của chị Điệp, như là Bộ Tứ 10A8, một cái sitcom mà mình nghĩ rằng là các khán giả không chỉ miền Bắc mà cả miền Nam rất nhiều người biết đến nó. Rồi Chip và Pi. Thì sau những cái dự án đó thì dần dần mới nhận ra là mình rất là thích kể chuyện, nhưng mà không phải là với vai trò MC khơi gợi cho khán giả kể chuyện nữa. Mình thích kể những câu chuyện bằng hình ảnh, bằng âm thanh. Nhận ra là mình rất là thích phim. Phượng bỏ học, Phượng lao ra đi làm, rồi sau đó thì cuối cùng lại nghỉ làm để mà lại lao vào đi học. Hai cái thời điểm đó, hai cái việc đi học nó khác hẳn nhau. Ở cái thời điểm lúc mới xong cấp 3 và đi học, nó là một cái việc là bây giờ mình không đi học thì mình làm gì? Vậy là mình phải đi học, nhưng học trong một tư thế là mình chưa sẵn sàng. Mình không biết mình muốn gì và những kiến thức nó đến với mình cảm giác là mình chống lại nó, mình không thích nó. Trong khi sau 4 năm làm truyền hình và khi mà Phượng đi học thì Phượng đi học có 2 năm thôi, 1 năm ở Philippines và 1 năm nữa là ở London. Thì hai cái năm đó là 2 năm, mà 1 năm là học về cơ bản về làm phim và 1 năm học về biên kịch. Thì cảm giác như ngày nào đến lớp ấy, kiến thức đưa ra đến đâu là mình nút chọn đến đấy, tại vì mình mê, mình thích. Mình nhận ra là mình cần cái kiến thức đó để có thể chạm được với cái ước mơ mà mình đặt ra. Và sau khi Phượng đi học về một lần nữa thì cái câu chuyện đi học của Phượng lại rất là được quan tâm. Ví dụ như là WeChoice, trong cái hành trình của WeChoice khi mà có chia sẻ về câu chuyện theo đuổi ước mơ. Nếu như bạn nào có hỏi Phượng là anh ơi, vậy là không cần phải đi học đúng không? Anh bỏ học là anh không cần đi học đâu? Không phải em ạ. Cần học chứ. Kiến thức nếu mà không làm, mà không có kiến thức làm rất vất vả. Nhưng mà cần phải học đúng cái mà mình muốn học, và cần phải học đúng thời điểm mà mình cảm thấy là mình cần phải học. Thực sự là rất là có duyên. Khi mà Phượng về nước á, thì có một cái nỗi buồn mênh mang về cái sự cô độc, bị bơ vơ. Bởi vì tất cả bạn bè đều ở nước ngoài hết rồi. Nhưng mà cái duyên may mắn nó mang lại cho Phượng một cái khác. Tức là cái phim ngắn mà Phượng làm trong thời kỳ ở trường á, thì đó là năm đầu tiên của một cái liên hoan phim có tên là eCine Film Fest, một trong những liên hoan phim gọi là liên hoan phim online đầu tiên của Việt Nam. Thì phim của Phượng có may mắn là được giải do khán giả bình chọn. Và trong cái lễ trao giải thì có gặp được chị Ngô Thanh Vân. Và chị Vân có bảo là em làm với video à, thế thì về công ty chị làm. Bởi vì lúc đó là chị Vân mới đưa ra nhóm 365 và cần chạy rất nhiều những sản phẩm video cho nhóm 365. Thế là về đó và làm 1 năm. Làm với chị Vân một thời gian thì lại quyết định là nghỉ một lần nữa để mà tiếp tục lại đi học. Thì sau khi trở về từ London á, thì lúc đó thì Phượng tiếp tục làm music video.
cho một số ca sĩ. Và Phương nghĩ rằng là đấy là một cái con đường đến bây giờ mà có các bạn trẻ nào mà khuyên là nên bắt đầu từ đâu, làm nào để làm được phim, thì Phương nghĩ rằng là làm những music video và làm phim ngắn là một trong những con đường rất là dễ để mình có thể chạm được đến những cái điều đó. Ekip của Phượng đợt đó của 12 chòm sao vẽ đường cho yêu chạy là một ekip mà đến phải chừng 70% là toàn là những người mới. Diễn viên thì là có 6 nhân vật thì có 5 người là lần đầu tiên đóng phim điện ảnh. Thì thực sự thì nó là Phượng nghĩ rằng là cũng là do cái sự lựa chọn. Phượng không chọn lựa theo kiểu là bạn đã đóng phim chưa hay là bạn lần đầu đóng phim. Phượng không quan trọng điều đó. Thực ra lúc đó là hoàn toàn gọi các bạn lên cast và hợp vai thì làm. Đến sát ngày quay rồi, đến rất là gần ngày quay rồi vẫn chưa tìm được ai thì tự nhiên cũng là duyên đến. B bảo là B Trần, lúc đấy mình đã chọn B Trần. B Trần bảo là anh ơi, Jun Vũ nó từ bên Thái về nước chơi. Lúc đó trước đó nghĩ đến Jun Vũ rồi. Trước đó nghĩ là cô bé này rất là hợp với B, bởi vì biết được B là qua cái phim ngắn là Mùa hè tuổi 17 đóng cùng với Jun Vũ. Thế đã biết được B rồi, xong rồi biết Jun Vũ và thấy hai người rất là đẹp đôi. Nhưng mà B bảo là cô bé sống ở bên Thái Lan cơ anh ơi, không sống ở Việt Nam, và mình đã gạt ra ngoài rồi. Nhưng tự nhiên đến lúc mình cần nhất thì B báo là Jun Vũ về nước chơi anh ơi, về có vài ngày thôi. Ra ngồi ăn uống với nhau, nói chuyện với nhau một tí là cảm thấy là đây rồi, đây chính là cô ấy, và thế là chọn luôn. Để so sánh là làm với nhiều người mới thì thuận lợi hơn hay là khó khăn hơn, vui hơn hay là lo lắng hơn, thì thực sự là lúc đó thì vẫn chưa làm phim điện ảnh thứ hai, mới làm phim đầu tiên, chứ chưa có gì để so sánh cả. Chỉ có điều là bây giờ nhớ lại thì cảm giác rất là hạnh phúc với cái thời điểm đó, với cái bộ phim đó. Nếu mà nhìn lại, thực sự 12 chòm sao vẽ đường cho yêu chạy là một thành công lớn hơn kỳ vọng rất nhiều. Có thể là về doanh thu ở ngoài rạp nó không cao, Phượng có thể nói là một vào sân hoàn hảo dành cho bản thân cá nhân Phượng vai trò đạo diễn, cũng như là cho các bạn diễn viên trong phim, cũng như là cho một số thành viên trong ekip. Thậm chí là còn đạt được giải cánh diều vàng dành cho đạo diễn này, rồi đạt được cánh diều vàng của liên hoan phim Cánh Diều. Nếu những chòm sao không thể đưa anh đến gần em thì anh sẽ tự vẽ đường cho riêng mình. Mình cho nhau thêm một cơ hội nữa, được không? Làm gì mà không thể tìm lại, không thể gặp lại, không thể có nhau dù ta chưa từng biết. Ngày vẫn cứ rộn ràng, người đến nhẹ nhàng, vì tình yêu vẫn đang ở đây giữa thế gian. Sau vẽ đường ấy thì có một cái stress rất là lo là mình phải làm gì tiếp đây, và cứ loay hoay tìm. Phượng muốn chứng tỏ là tôi là người làm được bằng cái năng lực, bằng cái năng khiếu và bằng cái sự cố gắng của mình, chứ không phải là nhờ một sự may mắn nào cả. Cho nên là cái sự lo lắng nên nó khiến cho mình bị trở nên quá kén chọn, và quá thận trọng và quá rụt rè, và thậm chí là nó khiến cho Phượng bị chây lì về cảm xúc, tự nhiên bị mất hoàn toàn cái cảm xúc đi. Thì rất may mắn là 100 ngày bên em thì gặp được diễn viên là Khả Ngân và Jun Phạm, là những các bạn hết lòng với vai diễn, và cả cái dàn diễn viên còn lại là B Trần, Tam Triều Dâng, Duy Tuấn Kiệt nữa. Các bạn rất là hết lòng vai diễn và các bạn hỗ trợ cho mình rất là nhiều. Sao tự nhiên đụng phát hai anh chị cưới nhau vậy? Định mệnh đưa đẩy đó em. Em muốn á, chúng ta chụp một bộ hình cưới thật là sáng tạo, tập một điệu nhảy thiệt là lãng mạn, và viết cho nhau những lời thề ước thiệt là cảm động. Có khi biết ít ý, thì sẽ máu liều cao hơn. Biết nhiều rồi tự nhiên bị rụt rè. Khi mà sau trải qua một phim mình biết hết tất cả yếu tố về sản xuất về các thứ rồi, sang phim sau mình cái gì mình cũng tìm cách mình can thiệp vào. Mình không thả lỏng ra nữa, mình không để cho mọi người làm nữa, và nó khiến cho mình trở nên khó tính với chính bản thân mình hơn. Chúng ta không thể nào đổ lỗi cho bất cứ điều gì cả. Phải suy nghĩ, phải hiểu là gu khán giả khác với gu của các nhà làm phim. Cái đấy là một cái rất là quan trọng. Bởi vì là khi mà chúng ta học quá nhiều, khi mà chúng ta biết nhiều về nó, cái cách xem của, thực ra là cách xem của Phượng nghĩ là rất khác với cách xem của khán giả. Nên đôi lúc mà để mà mình làm phim mà mình phải tìm cách để mình hiểu hơn những người mà người ta đang bỏ tiền ra để xem cái phim của mình. Ganh tị thì có, nhưng bất mãn thì không. Buồn thì nhiều hơn. Phượng nghĩ là cái sự bất mãn là một trong những cảm giác tiêu cực nhất. Ở đây cái cảm giác buồn và tự thất vọng về chính mình nó nhiều hơn là cái việc bất mãn với ai cả. Bởi vì thực ra là không thể đổ lỗi cho bất cứ ai được. Phượng tin vào một cái điều đó này, khán giả luôn luôn đúng. Khán giả luôn luôn đúng, khán giả phải có lý do thì cái chuyện đó mới xảy ra. Thứ nhất, Phượng nghĩ chính là về kịch bản. Tại sao? Tại vì ở Việt Nam chúng ta thì đội ngũ biên kịch hiện tại ở Việt Nam thì Phượng có may mắn là Phượng đã được làm việc với một số các anh chị sản xuất rất là giỏi. Càng ngày cũng đang có thêm rồi. Nhưng mà số lượng thì còn quá ít so với những bộ phim đang được sản xuất hàng ngày hàng giờ như bây giờ. Và đặc biệt là ở Việt Nam thì có rất nhiều những anh chị mà các anh chị
rất là đam mê về phim, các anh chị bỏ tiền ra làm suất, các anh chị có máu liều và có máu kinh doanh, và các anh chị làm cũng rất là tốt. Nhưng sẽ tốt hơn nếu như các anh chị có cái nền tảng về kịch bản, về hiểu hơn về đạo diễn. Bởi vì nhà sản xuất mà hiểu công tác đạo diễn, nhà sản xuất sẽ kèm đạo diễn tốt hơn, hiểu hơn về kỹ thuật, hiểu hơn về tất cả quá trình làm phim, để cái nhà sản xuất đấy thực sự là không chỉ cái việc là làm ra một cái sản phẩm mà hút được khách và đến được khán giả, mà còn làm ra những sản phẩm mà khiến cho dân trong nghề cũng nhìn vào và thấy tất cả yếu tố chuyên môn cũng đều được đảm bảo. Sắp tới thì Phượng đang chuẩn bị tháng 4 này sẽ khởi quay bộ phim thứ 3 của Phượng. Đây là một phim remake của Hàn Quốc, phim gốc của nó có tên là Anh Tôi Vô Số Tội. Cảm ơn các khán giả của Hàng Ghế Đầu đã lắng nghe Phượng chia sẻ. Phượng không dám hứa hẹn gì nhiều cả, chỉ muốn nói là sẽ cố gắng hết sức để có thể tiếp tục làm ra những bộ phim tốt hơn. Đơn phương, mù quáng, kết thúc rồi. Nghiện chơi game, muốn lắm mà cố mãi không được. Không ai cả. Tân vô hài kịch của Châu Tinh Trì, làm truyền hình. Quả thật Vẽ Đường Cho Yêu Chạy đã vẽ nên con đường sự nghiệp không chỉ cho đạo diễn mà còn cho rất nhiều người trẻ trong ekip đó Ngân. Lúc nãy Ngân có nhớ là anh Phượng cũng chia sẻ về việc anh không có thời gian để tập thể thao. Và dạo gần đây thì theo thống kê, những căn bệnh về cơ xương khớp ngày càng trẻ hóa. Thông thường thoái hóa khớp là đặc trưng của những người từ 55 tuổi trở lên do quá trình lão hóa tự nhiên. Nhưng hiện nay tình trạng thoái hóa khớp lại ngày càng trở nên phổ biến ở những người mới 35 tuổi thôi, và thậm chí là trẻ hơn nữa đây em Mì. Hả? Vậy đó hả? Có khi nào em Mì cũng bị thoái hóa khớp không? Gần đây á, em Mì cũng hay bị đau mỏi vai lắm nè. Nhiều khi thấy đau ở vùng cổ, có khi lan xuống cả vai và 2 cánh tay nữa. Cho nên vận động mạnh thì em Mì bó tay luôn đó Ngân. Để Ngân đoán nha, có phải là em Mì thường xuyên sử dụng máy vi tính và ngồi nhiều hay không? Đúng rồi đó Ngân, sao Ngân biết hay vậy? Bởi vì đa số những người ngồi nhiều và ít vận động như vậy rất dễ có nguy cơ bị thoái hóa đốt sống cổ đó em Mì. Và theo Ngân biết thì dân văn phòng chính là đối tượng mắc căn bệnh này khá nhiều. Cũng như thói quen cúi nhìn điện thoại khiến máu khó lưu thông, dẫn tới việc thái hóa các khớp nè, cột sống, gây đau lưng, vùng cổ vai gáy luôn đó. Đúng vậy, ngoài thoái hóa đốt sống cổ thì đau nửa đầu cũng là một trong những căn bệnh văn phòng khá là phổ biến. Người bệnh sẽ thường xuyên bị đau đầu, khó chịu, bức bối và thậm chí có hiện tượng chóng mặt, choáng váng, người lảo đảo nữa đó. Thông thường cơn đau sẽ kéo dài ở nửa đầu bên phải hoặc bên trái với cảm giác giật nhói. Hơn nữa, áp lực trong công việc và cuộc sống khiến con người căng thẳng hơn, và đây cũng là một trong những lý do khiến bệnh trầm trọng hơn đó Ngân. Vậy thì em Mì có tìm hiểu làm cách nào mà chúng ta có thể phòng tránh căn bệnh này hay không? Có chứ, mình chỉ cần thay đổi tư thế làm việc nè, nằm gối vừa tầm, tập thể thao thường xuyên nữa. Ngoài những việc kể trên thì mình cũng có thể áp dụng thêm liệu pháp massage thông qua một loạt các kỹ thuật như là xoa bóp mô sâu và liệu pháp điểm kích hoạt. Liệu pháp massage sẽ giúp cho hệ thống cơ xương khớp hoạt động tối ưu hơn. Nếu massage thường xuyên, bệnh nhân thường có nhiều thay đổi tích cực như giảm căng thẳng và thư giãn, cải thiện khả năng suy nghĩ và vận động, giảm thiểu đau đầu và đau nửa đầu, cải thiện hệ thống miễn dịch, hệ tiêu hóa và thị lực. Vậy thì lần trước Ngân có gợi ý là em Mì hãy mua một chiếc ghế massage đi. Không biết là em Mì đã làm chưa? Em Mì chưa có thời gian để mua nữa Ngân à. Vậy thì em Mì hãy qua nhà Ngân đi. Bởi vì Ngân cũng mới mua một chiếc ghế massage có đầy đủ những tính năng luôn đó. Wow, vậy thì mình đi thôi nào. Khoan đã, mình còn phải chào khán giả nữa. Hoàng Ngân và em Mì xin cảm ơn quý khán giả đã theo dõi chương trình Hàng Ghế Đầu. Chương trình được đồng hành bởi thương hiệu ghế massage Ogawa. Và xin hẹn gặp lại quý vị vào lúc 11 giờ trưa Chủ nhật hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Em Mì và Ninh Hoàng Ngân xin chào và hẹn gặp lại.